Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 18, sau khi Vương Lâm cứu Lý Mộ Uyển, anh ấy đã liền dẫn nàng đi theo mình tới Tu Ma Hải, một vùng đất với một màu xám xịt. Lúc này, vừa tới Tu Ma Hải, Vương Lâm liền cảm nhận được nơi đây ngập tràn khí tức âm phần, càng đi xuống, hơi lạnh càng lúc càng dày. Nắm tay Lý Mộ Uyển, Vương Lâm cũng chẳng biết đã bay được bao lâu. Đột nhiên, hắn chợt dừng lại, bởi vì từ trên trời cao có đạo công kích đã lao tới. Sau đó, một thanh kiếm khổng lồ bổ xuống làm Vương Lâm giật mình. Ngay lập tức, anh ấy liền bế Lý Mộ Uyển thoát khỏi đạo công kích bất ngờ kia. Sau đó rất nhanh, Vương Lâm đã liền phóng ra xa, đến khi ổn định lại thân hình, thanh âm Vương Lâm vang lên quát: "Đi ra đây!" Tiếng quát vừa dứt, ba cái bóng đen cao gầy liền xuất hiện từ trong sương mù, thanh âm đám người này vang lên nói: "Lam Cam, nơi đây là phạm vi thế lực của Đấu Tà phái chúng ta, biết điều thì mau đem nữ tu phía sau ngươi lưu lại, nếu không." Nghe vậy, Vương Lâm hừ lạnh, không để bọn họ nói hết câu, anh ấy đã liền ra tay. Trong nháy mắt, một tia chớp màu đỏ thoáng xuất hiện. Nhất thời, nó liền khiến mắt của đám người kia rơi vào trạng thái vô thức, càng lúc càng tán loạn, thần thức nhanh chóng tan biến, cuối cùng phải bỏ mình. Lý Mộ Uyển hoảng sợ như cảnh vừa mới xảy ra, nên là lần đầu tiên nàng thấy Vương Lâm ra tay. Nhớ tới người anh trai từng nhắc đến, nàng vội hỏi: "Sư huynh, huynh ở đại đội nào trong Hỏa Phân Minh?" "Đại đội thứ 10. Pháp thuật huynh vừa dùng có phải là tử chú thuật hay không?" "Người biết tử chú thuật?" Nghe vậy, Lý Mộ Uyển không nói gì, trong mắt nàng lúc này chỉ tràn ngập sợ hãi. Còn Vương Lâm, mặc kệ nữ tử kia, anh ấy liền lấy ra phi kiếm, sau đó nhanh chóng dùng nó khoan vào vách núi tạo ra một cái hang động. Xong xuôi, Vương Lâm cũng nhanh chóng bố trí trận pháp bao phủ lấy nơi này. Nhìn nó, Lý Mộ Uyển liền biết được trận pháp này không được tốt lắm. Bởi vậy, nàng đã liền giúp Vương Lâm gia cố lại trận pháp. Sau đó, nhìn nam nhân kia, thanh âm nàng vang lên nói: "Sư huynh, bây giờ ta sẽ luyện chế thiên ly đan cho ngươi có được không? Ngươi luyện chế đan dược, ta không dám sử dụng. Sư huynh có ân cứu mạng đối với ta, phải làm thế nào ngươi mới tin ta thì cứ nói. Ta không muốn ép buộc, ngươi làm thế nào tùy ngươi, chỉ cần trước khi ta kết đan, ngươi có thể luyện chế đủ đan dược cho ta, đợi sau khi ta kết đan sẽ đưa ngươi rời khỏi Tu Ma Hải." Lý Mộ Uyển trầm ngâm một chút, rồi gật đầu, tay phải nàng khẽ vuốt nhẹ vào mi tâm, bước ra một giọt tinh huyết bản mệnh và đưa cho Vương Lâm. Nhìn lấy bản mệnh tinh huyết xong, Vương Lâm liền đưa cho nàng một túi trữ vật rồi nói: "Tất cả tài liệu đều ở đây, ngươi xem có thể luyện chế được gì." Sau khi xem qua tất cả các túi trữ vật, nét mặt của Lý Mộ Uyển hoàn toàn hưng phấn, cầm lấy một cái túi trữ vật, nàng ngẩng đầu hỏi: "Sư huynh, mấy thứ này cho ta tùy ý sử dụng đúng không?" "Ta chỉ cần đan dược, còn ngươi muốn làm gì tùy ý." "Sư huynh yên tâm, chỗ tài liệu này ta có thể luyện chế được rất nhiều loại đan dược, nhất là ma huyết đằng, nó có thể luyện chế thiên ly đan. Chuyện luyện đan ta cũng không muốn hỏi, ta chuẩn bị ra ngoài một chút, nhanh thì 3 ngày, lâu thì nửa tháng ta sẽ trở về, ngươi cẩn thận đấy." Nói xong, Vương Lâm liền rời đi. Nhìn anh ấy, Lý Mộ Uyển do dự một chút rồi vội vàng nói: "Sư huynh, ngươi ra ngoài tìm giúp ta một cái lò luyện đan được không?" Nghe vậy, Vương Lâm không nói gì, rất nhanh đã liền rời đi. Ra bên ngoài, nhìn ngắm nơi này một lượt, thanh âm lạnh lùng bất chợt vang lên nói: "Đằng Hóa Nguyên, ta sẽ nhanh chóng kết đan, chờ đến ngày ta kết đan, nhất định sẽ trở về Triệu Quốc, huyết tẩy Đằng gia thành của ngươi." Dứt lời, Vương Lâm liền phóng người về phía trước. Đang đi, anh ấy bất chợt gặp hai tên đang đuổi nhau, tốc độ cực nhanh. Quan sát một hồi, khi thấy một tên bỏ mạng, Vương Lâm liền đi ra. Sau đó, anh ấy liền đoạt lấy chiếc tẩu trong tay tên kia. Cuối cùng, anh ấy liền tra hỏi tên kia về thông tin ở tại nơi này. Hỏi xong, anh ấy thẳng tay tiễn tên kia về với cát bụi. Tiếp theo, xong việc, Vương Lâm cũng liền tiến về Thi Cốc, nơi cực kỳ bí hiểm. Vừa tới nơi, Vương Lâm đã liền gặp một đám tu sĩ cũng đang tìm sư thú. Chậm rãi đảo qua nơi này một lượt, Vương Lâm cảm nhận được nơi đây tràn đầy khí tức âm phần, vô cùng thích hợp để mình tu luyện. Thế nhưng, nơi đây lại cực kỳ hung hiểm, bởi vậy anh ấy không dám ở đây lâu. Rất nhanh, Vương Lâm liền tiếp tục thăm dò. Đang phi hành, bất chợt Vương Lâm nghe thấy từ phía sau truyền lại tiếng rít gào. Tiếp theo đó, một con dao long từ bên trong sương mù lao ra. Vương Lâm sắc mặt ngưng trọng, anh dõi mắt theo con dao long thì thấy được trên bụng nó xuất hiện một vết thương lớn. Cuối cùng, nó dừng lại ở tại một sơn cốc, sau đó mang theo tiếng rít gào trầm thấp vang vọng khắp nơi này, tựa như muốn dọa nạt đối thủ. Cũng vì vậy, tiếng gầm thét kia đã liền hất bay Vương Lâm ra xa. Phải mất rất lâu, Vương Lâm mới đứng vững lại được. Lúc này, sắc ý hiện lên, Vương Lâm liền tiếp cận con dao long kia. Đến đây thì hết tập 19 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.